Xin giới thiệu với mọi người, đây là một thương hiệu top rare đến từ Nhật Bản, là một đối tác mới của Hino Trường Long, chuyên đóng thùng đông lạnh, chiếm 50% thị phần của Nhật Bản. Và đây là bên trong của cái thùng đông lạnh top rare. Thùng có cái thể tích là 17,2 mét khối, cái sức chứa là chứa được là 3/3. Đây là một cái vách ngăn rất là linh hoạt, mình có thể di dời nếu mà khi mà quý khách mà muốn mà chở hàng ít hay nhiều thì mình có thể linh hoạt là chở. Nó có những cái bát đây, mình linh hoạt mình di dời qua để khỏi cái tốn tiêu hao năng lượng điện năng nhiều. Nếu khi mình chở hàng ít, nhiều thì mình sẽ để sát ở đây, còn nghĩ ít thì mình tùy theo cái lượng hàng của mình mà mình di chuyển. Đây là máy lạnh của xe đông lạnh top rare, thì nó có nhiệt độ linh hoạt là từ -25 độ C đến 30 độ C, linh hoạt để chở nhiều loại hàng khác nhau, ví dụ như hàng thủy sản, kem hoặc những hàng nóng như hơn như là rau củ thế này vân vân. Thì nhiệt độ linh hoạt nó để đáp ứng cho quý khách là nhiều cái lượng hàng khác nhau, loại hàng khác nhau. Đây là thùng đông lạnh top rare, một phân khúc cao cấp về thùng đông lạnh đến từ Nhật Bản. Quý khách mà có nhu cầu về thùng đông lạnh top rare thì hãy liên hệ Chiến qua số điện thoại 0904 421 826. Xin chào quý khách và hẹn gặp lại.